Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, như thường lệ vào mỗi sáng Chủ nhật, chúng tôi chia sẻ với quý vị chuyên mục sức khỏe với các chủ đề về các nhóm bệnh khác nhau. Trong chương trình của Chủ nhật tuần này, chúng tôi tiếp tục chia sẻ đến quý vị chủ đề về bệnh đái tháo đường với phần 5 có nội dung các biến chứng của bệnh đái tháo đường. Qua sự trình bày của bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, ở cái phần trước thì chúng tôi đã trình bày để quý vị biết thế nào là căn bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường. Trong cái phần 5 này, chúng tôi sẽ trình bày các cái biến chứng của bệnh đái tháo đường để quý vị thấy được cái mức độ nguy hiểm do cái căn bệnh này gây ra. Và để đơn giản và dễ hiểu nhất thì chúng tôi sẽ chia thành hai cái nhóm biến chứng là biến chứng cấp tính và biến chứng mãn tính. Qua đó giúp cho quý vị nhận định được các cái biến chứng nguy hiểm ảnh hưởng trước mắt đến sức khỏe, thậm chí là tới mạng sống của người bệnh, để chúng ta có một cái thái độ đối phó kịp thời với cái căn bệnh nguy hiểm này. Thì đầu tiên là tôi sẽ trình bày về các cái biến chứng cấp tính của bệnh đái tháo đường. Thì các cái biến chứng cấp tính nó có thể xảy ra đột ngột bất cứ lúc nào do cái sự tăng hoặc là hạ đường huyết quá mức. Các biến chứng cấp tính của bệnh tiểu đường thường gặp nhất là hạ đường huyết, rồi hôn mê do nhiễm toan ceton và tăng áp lực thẩm thấu máu. Và đặc hiệu ở cái bệnh nhân đái tháo đường tiếp 2 là tăng thẩm thấu do tăng gluco máu, rồi hạ đường huyết, nhiễm toan lactic. Còn cái đái tháo đường tiếp 1 thì chủ yếu là nhiễm toan ceton. Đầu tiên thì chúng ta sẽ nói về tăng thẩm thấu do tăng gluco máu. Khi mà nó tăng cái thẩm thấu do tăng gluco máu thì nó gây ra cái hiện tượng hôn mê, thường xảy ra ở người già, giảm cái chức năng thận và nó rối loạn cái cảm giác khát, thì nó thường gặp ở người già. Và chính vì vậy nó làm tăng cái mức độ trầm trọng của cái biến chứng này. Đặc biệt là nó không có cái nhiễm toan ceton. Trên lâm sàng thì chúng ta thấy là người bệnh tiến triển rất là nhanh, mất nước, sốt và rối loạn ý thức, đưa đến hôn mê. Người bệnh cảm thấy sững sờ, hôn mê, co giật, có khi là động kinh nữa. Và nó có cái hiện tượng mất nước nội bào và ngoại bào, mà chủ yếu là ở nội bào. Trên lâm sàng thì có thể thấy người bệnh thở nhanh nông, nhưng mà nó không có cái mùi ceton. Cái biến chứng cấp tính thứ hai là hạ đường huyết, là cái triệu chứng đáng ngại nhất ở những cái bệnh nhân, mà nhất là những cái bệnh nhân lớn tuổi mà bị đái tháo đường tiếp 2 và đang được điều trị bằng sulfonyl urea, cái biệt dược đó là diamiron. Và hạ đường huyết này ở những cái bệnh nhân đái tháo đường mà lớn tuổi đó là cái nguồn gốc của cái tai biến mạch máu não hoặc là các cái tai biến về mạch vành. Và do đó thì nó lại tăng cái tử suất do đái tháo đường. Chính vì vậy mà cái biến cố hạ đường huyết là một cái biến cố rất là nguy hiểm. Ngay cả khi mà cái dấu hiệu hạ đường máu ở cái mức độ vừa thôi, nhưng mà nếu mà nó cứ lặp đi lặp lại nhiều lần thì nó cũng có ảnh hưởng nguy cơ rất cao đến mạch máu não và tim mạch, và nó đưa đến khả năng không hồi phục được. Thì nếu mà như là quý vị đã biết tăng đường huyết là một cái quá trình diễn ra từ từ, thì cái hạ đường huyết nó lại xảy ra rất là đột ngột và không hề có báo trước. Chính vì vậy mà hạ đường huyết nó nguy hiểm hơn là tăng đường huyết. Nó có hai cái trường hợp hạ đường huyết thường gặp ở cái người bị đái tháo đường. Cái trường hợp thứ nhất nó xảy ra khi mà cái đường huyết nó xuống dưới 3,9 mmol trên lít, hay là tương đương với 70 mg trên decilit. Có thể là do cái người bệnh dùng quá liều thuốc hạ đường huyết, hoặc là do cái người bệnh ăn uống kiêng khem quá mức, hoặc là tập thể dục mà lại không có ăn uống đầy đủ. Đó cũng là một cái nguyên nhân nó xảy ra cái tình trạng hạ đường huyết. Cái trường hợp thứ hai là những cái người bệnh tiểu đường lâu năm luôn nó có cái mức đường huyết cao, nhưng mà khi mà nó hạ đường huyết xuống
sát cái mức bình thường cũng có thể gây ra những cái triệu chứng của hạ đường huyết. Chính vì vậy mà cái hậu quả nguy hiểm nhất của hạ đường huyết nó gây ra đó là nó gây chết não quý vị. Đó là cái biến cố rất là trầm trọng. Đặc biệt là nếu tình trạng này xảy ra vào ban đêm ở những cái người già mà nếu mà không được phát hiện kịp thời thì có thể dẫn đến tử vong quý vị. Đứng trước một cái người mà bị hạ đường huyết như vậy đó thì cái thái độ của chúng ta phải xử trí nhanh. Nếu mà không can thiệp kịp thời thì có thể dẫn đến tử vong. Khi mà có các cái dấu hiệu hạ đường huyết như là người bệnh cảm thấy cồn cào, đói, vã mồ hôi, mệt mỏi, tay chân run rẩy, chóng mặt, đau đầu, tim đập nhanh hồi hộp thì chúng ta nghĩ ngay đến cái tình trạng hạ đường huyết và phải nhanh chóng cho người bệnh ăn nhẹ một chút gì đó, uống một ly nước đường chẳng hạn, hay là ăn một viên kẹo, nằm nghỉ ngơi yên tĩnh. Khi mà người bệnh tỉnh táo lại thì chúng ta cho bệnh nhân ăn uống theo cái chế độ quy định của cái người tiểu đường. Trong cái trường hợp mà hạ đường huyết nặng thì chúng ta phải ngay lập tức đưa người bệnh đến cái cơ sở y tế gần nhất. Tôi xin nhắc lại là đưa đến cái cơ sở y tế gần nhất để cho các y bác sĩ người ta xử trí cái cơn hạ đường huyết, chứ không phải là chúng ta đưa đến cái bệnh viện mà chúng ta đang là điều trị thăm khám hàng ngày. Bởi vì như vậy thì có thể là chúng ta không có xử trí kịp. Đó là cái biến cố hạ đường huyết thì nó xảy ra rất là nhanh nha quý vị. Cái biến chứng cấp tính thứ ba là cái nhiễm toan axit lactic. Thì thường đó, nó xảy ra ở cái bệnh nhân đái tháo đường type 2 mà lớn tuổi. Thường là nó có tổn thương suy tế bào gan, suy thận và hay gặp ở những người điều trị bằng Biogenic, tức là cái metformin đó quý vị. Tuy nhiên thì cái nhiễm toan axit lactic này thì nó hiếm gặp hơn. Cái biến cố cấp tính thứ tư là nhiễm toan ceton đái tháo đường. Từ chuyên môn gọi là diabetic ketoacidosis. Thì cái biến cố này nó hay gặp ở những cái bệnh nhân đái tháo đường type 1, còn type 2 thì nó hiếm hơn. Tiền triệu của nó thì nó có thể là nó không có cái triệu chứng gì, hoặc là có một vài triệu chứng rất là kín đáo thôi. Bệnh nhân cảm thấy mệt mỏi, chán ăn, nôn mửa, đau đầu, đau thượng vị. Bệnh nhân có thể tiểu nhiều, khát nước nhiều và đặc biệt là trong nước tiểu có ceton rất là nhiều. Là những cái triệu chứng báo động. Ngay cả khi không có triệu chứng lâm sàng thì chúng ta cũng phải hết sức đề phòng. Và có vài trường hợp mà nhiễm toan ceton nặng xảy ra trong vài giờ thôi, hoặc là trong vài ngày, thì cái tốc độ xuất hiện của nó chính là cái yếu tố giúp cho chúng ta tiên lượng cái mức độ nguy hiểm của cái nhiễm toan aceton đái tháo đường. Thì cái triệu chứng lâm sàng của người bệnh đó thì người ta cảm thấy khó thở. Cái kiểu thở nhiễm toan đó là cái thở nhanh trên 25 lần trên phút, và cái khó thở cái kiểu Kussmaul đó quý vị. Sau đó thì người bệnh cảm thấy là lơ mơ, rối loạn ý thức. Thông thường thì mình khám thì không có các cái dấu hiệu thần kinh khu trú, và Babaysky cũng âm tính. Nó có các cái dấu hiệu mất nước nội bào và ngoại bào. Nó có rối loạn tiêu hóa như nôn mửa, đau bụng nhiều, đi tiêu chảy, hoặc là mất nước và điện giải nữa. Đặc biệt là nó có cái hơi thở, nó có cái mùi ceton đó quý vị, tức là cái mùi trái cây chín, cái mùi đặc trưng của nhiễm toan aceton đái tháo đường. Và gặp mà nhiều trường hợp thì họ hạ thân nhiệt nữa, giãn đồng tử. Đặc biệt là ở trên cận lâm sàng thì gluco ở trong nước tiểu rất là nhiều, và nó có ceton ở trong nước tiểu nữa. Thì cái nhiễm toan ceton đái tháo đường là một cái biến cố cũng hết sức là nặng nề đối với người bệnh đái tháo đường. Thì tôi trình bày 4 cái biến cố cấp tính xảy ra ở những cái người bị đái tháo đường. Những cái biến cố cấp tính này nếu chúng ta không xử trí kịp thời thì ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người bệnh, thậm chí là có thể gây tử vong nếu chúng ta không có xử trí kịp thời. Thì đó là tôi đưa lên cái đầu tiên để trình bày cho quý vị, để quý vị có những cái kiến thức cơ bản. Nếu mà chúng ta gặp những trường hợp như vậy thì chúng ta phải can thiệp kịp thời với những cái biến chứng cấp tính này. Phần thứ hai tôi sẽ nói về các cái biến chứng mãn tính. Cái biến chứng mãn tính thì nó không có gây ra tử vong ngay lập tức giống như là các cái biến cố cấp tính, nhưng mà
về lâu về dài thì nó cũng gây ra những cái hậu quả hết sức là nguy hiểm. Thì như quý vị đã biết đó, bệnh đái tháo đường là một cái căn bệnh nó ảnh hưởng toàn diện lên tất cả mọi các cái cơ quan ở trên cơ thể, và đây là một cái đề tài rất lớn. Trong phạm vi khuôn khổ của cái chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức này thì chúng tôi chỉ dám mong là đem đến cho quý vị những cái kiến thức cơ bản nhất thôi, chứ không dám trình bày đầy đủ những cái chuyên sâu về cái căn bệnh này. Chính vì vậy mà chúng tôi mong rằng quý vị cũng như đặc biệt là các bạn đồng nghiệp hết sức thông cảm và góp ý với chúng tôi bằng cách là comment ở bên dưới để chúng tôi tiếp thu, và chúng tôi sẽ trình bày đầy đủ ở những cái chương trình chuyên sâu sau. Còn đối với cái chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức này, chắc hẳn rằng nó sẽ còn rất là nhiều thiếu sót, thì mong quý vị thông cảm. Và đi tiếp cái phần thứ hai, tức là các cái biến chứng mãn tính. Thì các cái biến chứng mãn tính này thì mình chia ra làm hai phần nữa là biến chứng vi mạch, tức là biến chứng mạch máu nhỏ, và các cái biến chứng đối với các cái mạch máu lớn. Thì đối với các cái biến chứng vi mạch đó, thì mình đề cập đến hai cái đối tượng mà nó gây trực tiếp đến, tức là các cái bệnh lý về võng mạc đái tháo đường và các cái bệnh lý về thận. Thì trước mắt là chúng ta thấy rằng cái nguyên nhân mà gây ra cái bệnh lý võng mạc đái tháo đường, nó là một cái nguyên nhân chính gây mù mắt ở những người bị bệnh đái tháo đường, gồm hai giai đoạn, tức là cái giai đoạn mà bệnh lý võng mạc đái tháo đường không tăng sinh, và cái giai đoạn thứ hai là bệnh lý võng mạc đái tháo đường tăng sinh. Ngoài cái biến chứng vi mạch võng mạc tại mắt á, thì nó còn có các cái biến chứng như là rối loạn chiết quang, cho nên là cái người bệnh này có khi nhìn thì rõ, nhìn khi thì lại mờ. Nó không có phải mờ hẳn mà nó cũng không có sáng hẳn, lúc thì rõ lúc thì mờ. Nó có thể gây ra những cái trường hợp mà rối loạn về màu sắc, rồi nó có thể gây đục thủy tinh thể, viêm thần kinh thị, thậm chí là nó gây liệt cái cơ vận nhãn nữa. Và các cái biến chứng tiếp theo nó có thể gây ra cái hội chứng glaucom ở mắt. Thì đó là những cái biến cố về bệnh lý võng mạc đái tháo đường. Cái biến chứng về mắt ở bệnh tiểu đường này đó thì nó là cái nguyên nhân chính gây ra mù lòa ở những cái người bị đái tháo đường. Phần lớn những cái bệnh nhân bị đái tháo đường trên 10 năm thì nó có cái tổn thương ở mắt rồi. Và nó bao gồm tăng nhãn áp, đục thủy tinh thể như tôi vừa nói hồi nãy, các cái bệnh lý về võng mạc tiểu đường. Đây là cái hậu quả tổn thương ở các cái mạch máu nhỏ tại cái mắt, cho nên là nó khiến cho võng mạc dễ bị xuất huyết và hình thành những cái sẹo như vậy ở trong mắt. Cái biến chứng ở mắt của những cái người tiểu đường đó thường là biểu hiện sớm thông qua các cái dấu hiệu như là mờ mắt, đau nhức ở trong hốc mắt, rồi có khi là mình cảm thấy là có cái triệu chứng ruồi bay ở trước mắt. Nếu mà được phòng ngừa sớm, can thiệp kịp thời và chúng ta kiểm soát đường huyết tốt thì người bệnh có thể là tránh được những cái biến cố này. Còn nếu không thì nó có thể dẫn đến mù lòa vĩnh viễn quý vị. Nhiều người bị tiểu đường thì thường nhầm lẫn các cái biến chứng mắt này với những cái bệnh lý về mắt cho tuổi già, như là bị làng, bị viễn thị đó quý vị. Rồi dùng các cái loại thuốc bổ mắt nhưng mà không đỡ thì cuối cùng đi khám chuyên khoa chúng ta mới phát hiện ra là đây là cái biến chứng của cái bệnh đái tháo đường. Một cái biến chứng mãn tính ở hệ thống vi mạch nữa là bệnh lý vi mạch thận, hay người ta còn gọi là cái bệnh lý thận đái tháo đường. Thì nó thường xảy ra đồng thời với cái bệnh lý võng mạc. Nó là cái nguyên nhân hàng đầu gây suy thận mãn tiến triển. Và cái triệu chứng ưu thế ở giai đoạn sớm là chúng ta thấy nó xuất hiện cái protein niệu sau khoảng chừng 10 đến 15 năm mà kể từ lúc mà khởi phát cái bệnh đái tháo đường. Ở cái giai đoạn mà nó có albumin niệu vi thể đó thì chúng ta sinh thiết thận, chúng ta sẽ thấy là cái màng đáy mao mạch với các cái lắng đọng lan tỏa trong cái lớp gian mạch ở cầu thận đó, nó đã có tổn thương rồi. Khi mà các cái lắng đọng này mà nó có các cái dạng nốt được gọi là sơ kính hóa đó quý vị, thì cái dạng này nó gặp tổn thương thì tuy ít nhưng mà với cái giai đoạn muộn thì nó để lại hậu quả rất là nặng nề. Sau một thời gian dài thì albumin niệu nó tăng dần lên và nó xuất hiện protein niệu rất là rõ. Nếu nó vượt quá 5 gram trên 24 giờ, có thể có giảm protein máu, rồi có thể là nó phù đặc hiệu
ở cái hội chứng thận hư và thường phối hợp hằng định với lại cái chứng tăng huyết áp rất là trầm trọng, với cái bệnh lý võng mạc và cái tổn thương thần kinh đái tháo đường nữa. Thì cái bệnh tiểu đường mà nó gây ra cái biến chứng suy thận là một trong những cái hậu quả xấu nhất mà cái người tiểu đường có thể gặp phải. Nó gây ảnh hưởng nặng nề cả về sức khỏe lẫn tâm lý, cũng như là tốn kém rất nhiều về tiền bạc để chúng ta điều trị nó. Đường huyết mà tăng cao kéo dài thì nó gây tổn thương cái hệ thống lọc của cầu thận. Ban đầu thì những cái tổn thương này nó dẫn đến những cái sự rò rỉ albumin như tôi vừa trình bày ở trên đó. Albumin nó sẽ thoát vào nước tiểu và sau đó thì thận mất dần cái khả năng để làm sạch và lọc máu. Cuối cùng thì nó dẫn đến suy thận và chúng ta phải chạy thận suốt đời quý vị. Cái biến chứng thận do tiểu đường này thường có ít cái dấu hiệu nhận biết ở cái giai đoạn đầu lắm. Khi mà bạn có những cái biểu hiện như là tiểu đêm trên 3 lần một đêm, nước tiểu đục, sủi bọt hoặc là có mùi hôi thì lúc này thận có thể là nó đã bị tổn thương nặng rồi. Chính vì vậy mà theo cái khuyến cáo của Bộ Y tế đó thì cái người tiểu đường cần phải xét nghiệm máu và nước tiểu ít nhất định kỳ là mỗi một quý thì chúng ta phải kiểm tra albumin niệu và nước tiểu để chúng ta đánh giá cái mức độ suy thận. Cái biến chứng tiếp theo là cái biến chứng thần kinh đái tháo đường. Định nghĩa mà một cái bệnh lý thần kinh đái tháo đường theo cái Hiệp hội Đái tháo đường Hoa Kỳ năm 2005 đó, thì người ta định nghĩa là sự hiện diện của các cái triệu chứng và hoặc là các cái dấu hiệu của rối loạn chức năng thần kinh ngoại biên ở cái người đang bị đái tháo đường đó và không lý giải được bằng các cái nguyên nhân khác thì chúng ta chẩn đoán đây là một căn bệnh thần kinh đái tháo đường. Thường thì nó phối hợp với các cái bệnh lý võng mạc, bệnh lý thận tạo thành một cái tam giác đặc hiệu của cái người bệnh đái tháo đường, tức là cái bệnh võng mạc nè, rồi bệnh thận và bệnh thần kinh ngoại biên. Đó là ba cái biến cố mà nó tạo nên cái tam giác bệnh lý của cái người đái tháo đường. Thì quý vị biết là cái bệnh lý thần kinh cảm giác cấp tính nó hay gặp mà ở những cái người đái tháo đường, tuy là nó cái tỷ lệ nó ít nhưng mà thường là nó xảy ra sau một cái thời gian mà chúng ta kiểm soát đường huyết kém, nó xảy ra cái tình trạng nhiễm toan ceton chẳng hạn, hoặc là nó thay đổi đột ngột cái sự kiểm soát gluco máu. Thì cái triệu chứng cảm giác cấp tính nó xảy ra thì thường là nổi bật về đêm và nó không có các cái dấu hiệu thần kinh khu trú khi mà mình khám lâm sàng. Một cái tổn thương của dây thần kinh vận động cảm giác thì thường là người ta gọi là cái bệnh lý thần kinh xa gốc đối xứng đó quý vị, và nó thường gặp nhất ở là cái thể này và nó chiếm trên 50% các trường hợp tổn thương thần kinh vận động, và nó lại đóng vai trò chủ yếu trong cái bệnh sinh loét cái bàn chân, gọi là cái bàn chân đái tháo đường, và có thể là nó gây đến cái biến cố chúng ta phải đoạn chi hay là gọi là các cụt chi đó quý vị. Biểu hiện lâm sàng của cái tổn thương này là người bệnh cảm thấy là có cảm giác nóng bỏng, nóng rát ở chi dưới, cảm giác như là châm chích điện giật như vậy. Nhưng mà nó cũng có khi nó gặp những cái trường hợp dị cảm và nó làm cho tăng cái cảm giác đau lên. Cái triệu chứng này nó cũng nổi bật thường là về đêm và nó xảy ra chủ yếu là ở bàn chân và hai cái chi dưới. Đối với khoảng 50% trường hợp thì nó không có triệu chứng và người ta chỉ thăm khám và phát hiện ra được khi mà chúng ta đi khám bác sĩ thôi. Khi mà có các cái biểu hiện ra bên ngoài như là viêm loét bàn chân không hồi phục thì lúc đó là cái tình trạng nó đã rất là nặng nề rồi quý vị. Và cái bệnh lý tiếp theo nữa là nó tổn thương cái thần kinh tự động. Nó làm cho bệnh nhân có thể là bị táo bón hoặc bị tiêu chảy, thậm chí là người bệnh tiêu tiểu không tự chủ. Nó còn gọi là cái tình trạng là bệnh lý bàng quang. Rồi đối với nam thì nó có thể là gây ra cái hiện tượng là rối loạn cương dương. Thì cái bệnh lý thần kinh tự động tim mạch này thì nó liên quan đến cái tỷ lệ tử vong. Nó độc lập với lại các cái biến cố nguy cơ tim mạch khác. Ở cái giai đoạn sớm thì nó hoàn toàn có thể là không có triệu chứng gì cả.
và chỉ được phát hiện qua cái sự thăm khám chuyên khoa thôi. Ở giai đoạn sau, khi mà nó đã có những cái liên quan đến nhịp tim nhanh khi nghỉ ngơi thì hoặc là bị hạ huyết áp tư thế đứng, lúc đó thì các bác sĩ mới nghĩ tới cái sự tổn thương của cái thần kinh tự động, và khi mà thăm khám thì người ta mới phát hiện ra. Bệnh lý thần kinh tự động tiêu hóa thì nó có thể liên quan đến bất cứ một cái giai đoạn nào đến bất cứ một cái đoạn nào của ống tiêu hóa, có thể là bao gồm rối loạn chức năng về thực quản chẳng hạn, liệt dạ dày, táo bón, tiêu chảy, hay là thậm chí là đại tiểu tiện không có tự chủ. Những cái trường hợp nặng thì nó có thể liệt dạ dày, bị táo bón, và cái bệnh lý này thì chúng ta có thể phát hiện ra khi mà cái bao tử của chúng ta rỗng, không có thức ăn gì cả, mà chúng ta vẫn có những cái triệu chứng nôn ói chẳng hạn, hoặc là có những cái bệnh lý về dạ dày thực quản, nhưng mà đo cái độ rỗng của dạ dày thì chúng ta thấy là nó không có phù hợp. Thì đối với lại các cái triệu chứng này thì chúng ta phải cần loại trừ hết các cái nguyên nhân cơ học khác nó gây tắc nghẽn cái đường tiêu hóa, thì để chúng ta loại trừ các cái nguyên nhân khác, và chúng ta mới kết luận được là đây là cái biến cố của bệnh đái tháo đường. Cụ thể thì cái biến chứng thần kinh tiểu đường này nó bắt đầu từ những cái sự tê bì tay chân, còn những cái cơ quan khác thì người ta giải thích là cái thần kinh của mình thì nó cũng được nuôi sống bằng các cái mạch máu thôi. Khi mà các cái thần kinh này nó bị các cái mạch máu nó bị tổn thương thì nó không có được cung cấp máu nuôi đủ chất dinh dưỡng cho thần kinh, thì các cái thần kinh này nó bị tổn thương và nó dẫn đến cái rối loạn cái chức năng dẫn truyền của nó, và hậu quả thì nó làm cái biến chứng thần kinh của tiểu đường nó xuất hiện. Tùy vào cái vị trí của hệ thần kinh mà bị tổn thương đó, thì cái biến chứng thần kinh do đái tháo đường này nó có thể chia thành hai loại, là cái biến chứng thần kinh ngoại vi và cái biến chứng thần kinh tự động. Thì thường gặp nhất là cái biến chứng thần kinh ngoại vi. Biểu hiện đầu tiên của cái biến chứng thần kinh ngoại vi thường là cái cảm giác tê bì như tôi đã trình bày ở trên, và có cảm giác châm chích bỏng rát. Ban đầu thì thường xuất hiện ở chi dưới, sau đó thì có thể là lan ra cả hai chi trên cũng như là hai bàn tay của chúng ta. Ngoài ra thì bệnh nhân cũng có thể gặp các cái tình trạng như là đau buốt khi mà chúng ta di chuyển chẳng hạn, nó tăng cái cảm giác đau về đêm, nó tăng cái mức độ cảm nhận, mặc dù là nó không có thường xuyên, nhưng mà về sau này thì có thể là chúng ta mất cảm giác, nó yếu cơ, đau xương khớp, rồi chúng ta đi lại rất là khó khăn. Và chính vì mà chúng ta mất cái cảm giác ở thần kinh ngoại vi này mà nó làm cho những cái vết thương ở dưới bàn chân của chúng ta không có thể phát hiện kịp thời. Nếu mà không được điều trị kịp thời đó thì cái biến chứng thần kinh ngoại vi này đó, nó sẽ làm cho cái người bệnh mất cái cảm giác đau, cảm giác nóng lạnh đi, và hậu quả là nó để lại những cái vết thương rất là khó lành, thậm chí là hoại tử, và chúng ta phải đoạn chi đi để cứu sống người bệnh. Cái biến cố mãn tính thứ hai là cái biến chứng về thần kinh tự động. Thì thần kinh tự động là một cái hệ thống thần kinh nằm ngoài cái sự kiểm soát của ý thức con người. Nó có khả năng điều hòa các cái hoạt động của các cái cơ quan như là tiêu hóa, tim mạch, tiết niệu, sinh dục vân vân, thì đó gọi là hệ thống thần kinh tự động. Khi mà các cái biến chứng ở hệ thần kinh này mà bị ảnh hưởng thì người bệnh có thể gặp các cái vấn đề như là tim đập nhanh, hồi hộp, rồi thậm chí là gây nhồi máu cơ tim không có triệu chứng gì cả, hoặc là hạ huyết áp tư thế đứng. Rồi nó có các cái rối loạn về hệ tiêu hóa như tôi vừa trình bày ở trên, như là đầy bụng, nuốt nghẹn, ở chua, nóng rát vùng thượng vị, thậm chí là tiêu chảy hoặc táo bón, rồi tiểu nhiều, tiểu không có tự chủ được. Đặc biệt là nó có cái suy giảm về cái chức năng sinh lý, nó có thể rối loạn kinh nguyệt ở nữ, hoặc là nó rối loạn cương dương ở nam giới, và nó giảm tiết mồ hôi, nó làm cho da mất nước, gây ngứa ngáy, rạn nứt, chai sần, rất là khó chịu ở trên da, và chính vì vậy mà nó cũng làm cho da chúng ta rất là dễ bị nhiễm trùng. Thì đó là cái biến cố về mạch máu nhỏ. Cái biến cố về mạch máu lớn
thì nó biểu hiện bằng các cái tổn thương ở mạch máu lớn, nó gây ra những cái sự xơ vữa mạch máu do nó rối loạn về chuyển hóa cholesterol, chuyển hóa triglycerid. Nó làm cho thành mạch máu bị những cái mảng xơ vữa nó bám lại và nó gây cản trở cái dòng máu chảy lưu thông ở trong lòng mạch, nó đưa đến cái thiếu máu cơ tim chẳng hạn, rồi thậm chí là nó gây ra nhồi máu cơ tim, nó chiếm khoảng 50% các cái trường hợp tử vong. Rồi nó có thể là viêm tắc cái động mạch chi dưới, nó gây hoại tử khô, nó có thể gây viêm xương, rồi nó có thể là tắc cái mạch bàn chân, cẳng chân. Rất là nhiều những cái trường hợp đến muộn và chúng ta phải cắt cụt chi đi, rất là thương tâm. Và các cái tai biến về mạch máu não, tắc mạch thận chẳng hạn, thì chúng ta có thể phát hiện được qua thăm khám, và nếu mà phát hiện ra được những cái biến cố như vậy thì các bác sĩ sẽ can thiệp kịp thời để cho chúng ta tránh được những cái biến cố hết sức là đau lòng với những cái người bệnh đái tháo đường mà không kiểm soát tốt. Thì trong quý vị biết là trong các cái biến chứng về mạch máu lớn thì cái tai biến tim mạch là một cái biến cố rất là nặng nề và nó gây cho người bệnh tử vong chiếm đến khoảng trên 50% các trường hợp. Thì như quý vị thấy đó, là theo thống kê đó thì khoảng 70% cái người tiểu đường người ta tử vong là do các cái vấn đề về tim mạch. Các cái nguyên nhân gây ra các cái biến cố về tim mạch đó là do cái lượng đường ở trong máu cao lâu ngày, nó sẽ thúc đẩy cái quá trình xơ vữa, nó làm hẹp các cái động mạch lớn, và điều này thì nó sẽ đẩy cái người bệnh vào cái nguy cơ gọi là nhồi máu cơ tim, đột quỵ, nó đe dọa đến cái tính mạng của người bệnh. Một cái biến cố thứ ba nữa là cái biến cố nhiễm trùng. Thì như quý vị biết đó, khi mà chúng ta bị tiểu đường đó, thì cái hệ thống miễn dịch, cái sức đề kháng của chúng ta nó giảm đi, cho nên là chúng ta rất dễ bị những cái nhiễm trùng cơ hội như là bị lao chẳng hạn, dễ bị nhiễm siêu vi, nhất là bị nhiễm trùng đường tiểu, nó có thể dai dẳng và nó tái đi tái lại rất là nhiều lần, nhất là nó bị nhiễm trùng cái đường tiểu thấp, nó làm cho chúng ta bị viêm bể thận ngược dòng và dẫn tới cái hệ quả là nó đẩy nhanh cái quá trình suy thận lên. Rồi ngoài ra còn nhiễm trùng da, nhiễm trùng niêm mạc, đặc biệt là nhiễm tụ cầu vàng chẳng hạn, rất là nguy hiểm, rồi viêm âm hộ, viêm bao quy đầu, và đôi khi chính những cái bối cảnh nhiễm trùng này nó lại làm khởi phát cái bệnh đái tháo đường có sẵn, nó bùng phát lên. Điều này thì nó bắt nguồn từ cái việc mà đường huyết của chúng ta cao, nó là cái môi trường thuận lợi cho vi khuẩn phát triển, đồng thời nó lại làm suy yếu cái hệ miễn dịch của cơ thể, và tình trạng mà viêm nhiễm ở cái người tiểu đường này thường kéo dài, dai dẳng, thường là chúng ta phải nhập viện để được theo dõi và điều trị kịp thời để tránh những cái trường hợp mà nó gây nhiễm trùng huyết có thể gây tử vong. Cái biến chứng khác nữa chúng ta cũng hay gặp, đó là cái biến chứng tăng huyết áp, thì nó thường phối hợp với lại đái tháo đường. Đôi khi là đái tháo đường trước khi xuất hiện người bệnh đã có tăng huyết áp, hoặc là thông thường thì do các cái bệnh lý về cầu thận, xơ vữa, nó lại làm cho bệnh tăng huyết áp bùng phát lên. Cái tần suất gặp nhiều ở cái đái tháo đường type 2, nhất là những cái bệnh nhân béo phì chẳng hạn, nó có cái sự tương quan giữa béo phì và cái chứng tăng huyết áp này. Cái biến chứng về da thì tôi đã trình bày rồi, là ngoài các cái nhiễm trùng, những cái ổ nhiễm trùng như là nhọt chẳng hạn, thì nó còn có những cái biểu hiện như là viêm teo da, cái dạng mỡ đó, nó biểu hiện bằng những cái nốt mà nó cái phần trung tâm nó teo lại, và những cái phần viền chung quanh đó thì nó tím dần lên, và định vị ở các cái ngón tay hay là chi dưới đó thường là nó dị ứng da do cái insulin mà người bệnh thường sử dụng đó. Rồi cũng có khi nó gặp những cái trường hợp phì đại mô mỡ hoặc là nó teo mô mỡ. Cái biến cố quan trọng mà tôi muốn đề cập đến là cái biến chứng bàn chân đái tháo đường quý vị. Thì đây là một cái biến chứng mà rất là thương tâm, thậm chí là chúng ta phải cưa cụt cái chân của người bệnh đi để mà cứu sống người bệnh. Biến chứng bàn chân là cái hậu quả của tổn thương thần kinh mạch máu, rồi nó nhiễm trùng. Và ở cái người tiểu đường đó thì cái hệ thống thần kinh bàn chân nó bị tổn thương, khiến cho cái bàn chân của họ mất cái cảm giác đi, không thể nhận biết được các cái tổn thương mà họ mắc phải.
khi mà các cái vết thương hở hình thành đó, thì nó lại tạo điều kiện cho vi khuẩn rất là dễ dàng xâm nhập và gây nhiễm trùng, cộng thêm với lại các cái chất dinh dưỡng đến chân nó kém do các cái mạch máu nó bị tổn thương, nó càng làm cho cái tình trạng viêm nhiễm, loét và hoại tử rất là dễ xảy ra. Người bệnh tiểu đường đó, khi mà bị tổn thương á, mà loét bàn chân á, thì có cái nguy cơ bị cắt cụt cao gấp 10 đến 15 lần so với những người bình thường. Đôi khi là chỉ cần một cái vết xước nhỏ thôi, mà nếu không phát hiện kịp thời và xử lý đến nơi đến chốn thì nó có thể hình thành một cái ổ nhiễm khuẩn ăn sâu lan rộng vào, và cuối cùng thì để cứu sống người bệnh chúng ta có thể là phải đoạn chi cho người bệnh. Thì đối với cái bàn chân đái tháo đường này thì cái sinh bệnh của nó rất là phức tạp quý vị, mà người ta thường thấy là nó có 3 cái yếu tố phối hợp. Thứ nhất là các cái bệnh lý về mạch máu ngoại biên này, rồi về thần kinh ngoại biên nó ảnh hưởng, do cơ thể bị suy giảm miễn dịch. Tất cả những điều đó nó làm cho cái vết thương bị nhiễm trùng rất là nặng nề, thậm chí là hoại tử mô lan rộng ra, biểu hiện nhiễm trùng, nhiễm độc toàn thân, và chúng ta phải xử lý bằng cách là chúng ta đoạn chi đi để chúng ta cứu sống người bệnh. Thì đối với lại cái các cái biến cố mà tôi vừa trình bày á, thì nó không được đầy đủ. Tuy nhiên cũng cung cấp cho quý vị những cái nét cơ bản nhất để quý vị thấy được cái mức độ nguy hiểm của căn bệnh đái tháo đường này, và từ đó chúng ta có một cái cách tiếp cận tốt đối với lại những cái người bệnh chẳng may mắc phải cái căn bệnh hiểm nghèo này, để chúng ta kịp thời xử lý với những cái tình huống xảy ra mà khi mà chúng ta chẳng may mắc phải những cái biến chứng, đặc biệt là những cái biến chứng cấp tính. Nếu mà không can thiệp kịp thời thì người bệnh có thể tử vong quý vị. Đó là những cái biến chứng mà chúng ta cần lưu ý để cho quý vị thấy rằng căn bệnh tiểu đường là một cái căn bệnh nó ảnh hưởng tới toàn thân của chúng ta. Nếu mà không can thiệp điều kịp thời thì nó để lại những cái hậu quả vô cùng là nguy hiểm. Thì tôi chỉ trình bày những cái nét khái quát như vậy. Trong chương trình lần sau chúng tôi sẽ trình bày về các cái biện pháp mà chúng ta điều trị đái tháo đường. Thì chúng tôi sẽ cũng có làm 2 phần. Một phần là đái tháo đường, điều trị đái tháo đường không dùng thuốc, và phần thứ hai là điều trị đái tháo đường có dùng thuốc. Thì như thường lệ vào mỗi sáng Chủ nhật thì chúng tôi sẽ chia sẻ với quý vị những cái chuyên mục về phổ biến những cái kiến thức y học thường thức này, để mong rằng quý vị sẽ có những cái trang bị cho mình được những cái kiến thức cần thiết để chúng ta phòng bệnh cho mình cũng như là phòng bệnh cho người thân, để chúng ta hướng tới một cái cuộc sống hạnh phúc, không có bệnh tật, và sức khỏe được cả về thể chất lẫn tinh thần. Chúng tôi mong rằng quý vị tiếp tục ủng hộ kênh của chúng tôi bằng cách là đăng ký kênh, ấn vào nút chuông ở bên dưới màn hình để đón nhận những video tiếp theo của chúng tôi về đề tài đái tháo đường này. Một lần nữa chúng tôi cảm ơn quý vị đã quan tâm, lắng nghe, theo dõi chương trình của chúng tôi. Chúng tôi kính chúc quý vị một tuần mới sức khỏe, hạnh phúc và nhiều niềm vui trong cuộc sống. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày phần 5 với chủ đề các biến chứng của bệnh đái tháo đường. Trong chương trình vào sáng Chủ nhật tuần tới, xin mời quý vị lắng nghe phần 6 với nội dung điều trị bệnh đái tháo đường không dùng thuốc. Xin quý vị vui lòng đăng ký kênh, like, chia sẻ và ấn vào nút chuông bên dưới màn hình để đón nhận những video tiếp theo của chúng tôi về loạt bài bệnh đái tháo đường. Xin cảm ơn quý vị và kính chúc quý vị một ngày đầu tuần an lành và hạnh phúc. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.